Kính mời quý vị lắng nghe bài thuyết pháp đầy trí huệ và sâu sắc của Sư phụ Thanh Hải Vô Thường Sư vào ngày 18 tháng 6 năm 89 tại Brazil. Tựa đề học từ một minh sư để trở thành minh sư. Quý vị có biết hóa thân của minh sư có nghĩa là gì không? Thân ánh sáng. Vocês sabem qual é a manifestação física de uma mestra? Thân ánh sáng của minh sư có thể xuất hiện ở mọi nơi, mọi lúc, không phải chỉ trong mơ. O corpo iluminado da mestra aparece em qualquer hora, em qualquer lugar, até mesmo num sonho. Đôi khi quý vị có thể thậm chí thấy hóa thân với mắt mở. E às vezes você pode inclusive ver com olhos nus. Như quý vị thấy tôi bây giờ. Como você está me vendo agora. Có thể tại trạm xe lửa, có thể trong xe lửa, có thể trong phi cơ, có thể lúc quý vị làm việc, có thể khi quý vị dọn dẹp phòng vệ sinh, bất cứ đâu. Nếu quý vị cần gặp, minh sư sẽ xuất hiện. Đó gọi là hóa thân, hay là thân ánh sáng, bởi vì thân thể đầy ánh sáng. Não importa onde, fazendo o quê, no avião, no trem, no banheiro ou fazendo o seu jardim, a mestra aparece. Isso significa o corpo manifesto. Trông giống như thật, như nhục thân, nhưng không cấu tạo bởi xương thịt. Parece que é feito de carne, mas realmente não é feito de carne. Quý vị có thể nắm lấy trong vài phút, nhưng rồi minh sư biến mất trong không khí. Talvez você possa inclusive tocá-lo, senti-lo por algum tempinho, mas logo ela desaparece no Đôi ar. khi quý vị thấy minh sư bay xuyên qua cửa sổ. Às vezes você vê a mestra voando através da Nhưng đó janela. không phải là nhục thể biết bay. Mas na verdade não é o corpo físico que Đó là hóa voa. thân. É o corpo manifesto Qua định lực của minh sư. através do poder de samadhi da mestra. Đó là những gì các Phật tử nói, hàng vạn hóa thân. É por isso que Buda menciona num dos seus escritos os 10.000 manifestações do corpo. Trong danh từ Thiên Chúa giáo hay Ấn giáo, chúng ta gọi là vô sở bất tại. Na terminologia cristã, nós chamamos de onipresente. Có nghĩa là không ở đâu mà không có Ngài. Bất cứ nơi nào, minh sư cũng có đó. Significa a mestra está em qualquer lugar, em todos os lugares. Ela está Bất lá. cứ chân sư cũng có thể hóa ra hàng ngàn, cả vạn, cả trăm, hàng trăm ngàn hóa thân và hàng triệu hóa thân. Qualquer mestre real é capaz de manifestar 1.000, 10.000 ou milhões de corpos Để giúp các đệ tử a fim de ajudar os ở discípulos mọi nơi và mọi lúc. em qualquer lugar, em qualquer momento. Nếu minh sư không có tiền vạn ức hóa thân, thì minh sư không thể chăm sóc vô số đệ tử. Se a mestra não pudesse se manifestar através de tão muitos corpos, ela não poderia ajudar os Và nếu minh discípulos. sư không có thiên vạn ức hóa thân, thì vì đó không phải chân sư. E se ela não puder manifestar tantos milhares de corpos simultaneamente, ela não é uma mestre real. Se paro de comer carne, meu corpo não se enfraquece caso não tenha condições de preparar comida vegetal? Nếu con ngừng If I ăn stop thịt, eating meat, thân thể con có bị does suy my yếu body nếu weakness con không có điều if I do kiện not have conditions để to làm món prepare thịt chay? vegetable meat? Không, nhưng quý vị phải chọn thức ăn nhiều chất đạm. Mas você precisa selecionar vegetais com proteínas. Để thay thế chất đạm trong thịt. Para substituir aqueles que estão faltando que a carne teria dado. Trong sách biếu của tôi nói về việc ăn chay. Trong đó, tôi cho quý vị biết thức ăn loại nào, ăn thức ăn nào có đủ dinh dưỡng. Um dos meus folhetos eu escrevo algumas coisas sobre que substituições você deve fazer para Thịt comer. không tốt. Giờ đây tất cả chúng ta đều biết rồi. Comendo carne não é muito bom, até agora já descobrimos isso. Các bệnh viện đầy người ăn thịt. Nos hospitais estão cheios de gente que come carne. Người ăn chay ít đi bệnh viện. Vegetarianos dificilmente vão aos hospitais. Càng văn minh, càng ăn nhiều thịt, chúng ta càng xây nhiều bệnh viện. Quanto mais civilizados,
Quanto mais nós comemos carne, mais nós vamos para o hospital. Nếu chúng ta sợ rằng ăn chay không đủ dinh dưỡng, hãy nhìn loài voi, hãy nhìn loài ngựa, hãy nhìn loài bò. Se vocês acham que vegetarianismo não é uma coisa boa, veja os elefantes, observe as vacas, olhem os cavalos. Có loài vật nào mạnh hơn voi không? Tem coisa mais forte que um elefante? Loài voi ăn gì? O que que ele come? Voi ngay cả không bận tâm chất đạm. Ta cho quý vị biết. Ele nem se preocupa com proteína, eu te falo. Đừng tự gạt mình. Não se engana. Ăn chay rất khỏe mạnh. Vegetarianismo é muito Ngay cả Muhammad Ali, võ sĩ quyền Anh cũng ăn chay. Mesmo Muhammad Ali, o boxer, come vegetais. Thịt không tốt, rất dơ. Carne não é coisa boa, é muito suja. Đủ loại vi khuẩn trong đó, Tem tudo que tipo de bactérias. đủ loại độc tố trong đó, Todos os tipos de venenos. đủ loại hận thù, sợ hãi, cảm giác kinh hoàng hay từ trường trong thịt từ thú vật khi thú vật bị giết và còn tồn tại trong thịt. Ela está impregnada com todos os fluidos de pavor e de medo e de terror que o animal sofreu quando estava sendo morto. Khi ăn thịt, chúng ta tiêu thụ tất cả năng lực này. Quando você come a carne, você está absorvendo todas essas energias negativas com ela. Năng lực đó rất nặng, São energias pesadas. nên quý vị không lên được để trở về nhà. Assim, se você come, você não vai poder ascender, crescer normalmente e despertar da Kundalini. What is the Có gì difference khác biệt between giữa the trạng thái state nhập of định Samadhi và and sự thức tỉnh the awakeness của of năng lực hỏa the hầu? Kundalini energy? Khi lực lượng hỏa hầu được đánh thức, quý vị có thể hoặc không ở trong trạng thái nhập định. Quando a Kundalini é despertada, você pode estar ou pode não estar em Samadhi. Khi quý vị nhập định, luân xa hỏa hầu có thể hoặc không thể thức tỉnh. Quando você está em Samadhi, a sua Kundalini pode estar ou pode não estar acordada. Hỏa hầu là một loại năng lực vật chất. Tôi rất tiếc phải nói như vậy. Kundalini é uma espécie de energia física. Lực này chăm lo thân thể. Ela toma conta do corpo. Giống như tiếng Trung Hoa chúng ta gọi là khí. É o que a gente chama em chinês de chi. Khi đánh thức khí, Quando você acorda esse chi, quý vị có sức sống, você tem poder vital, thân thể sẽ mạnh, corpo mais forte, tâm trí sẽ mạnh. sua mente mais forte. Nhưng sự nhập định cho quý vị trí huệ. Mas Samadhi também oferece sabedoria. Thân thể có thể rất yếu, rất bệnh Pode hoạn, estar muito fraco, muito doente, nhưng trong nhập định, quý vị có trí huệ. mas você está em Samadhi, você tem sabedoria. Đó là sự khác biệt giữa nhập định và Então, luồng essa hỏa é a diferença hầu. entre Samadhi e Kundalini. Existe a possibilidade de uma pessoa atingir a autorrealização através da experiência direta, no caso de não possuir um mestre físico em sua proximidade? Is it Có thể possible nào một for người one đạt to khai reach ngộ enlightenment qua through trải nghiệm trực tiếp direct experience in case trong he trường doesn't hợp have họ a real không gặp vị master chân sư? around? Được, quý vị có thể đạt khai ngộ mà không có minh sư. Sim, você pode obter realização sem um mestre. Có nhiều lý do cho điều này. Há muitas razões para isso. Một trong những lý do là quý vị tu hành trước đây, nhiều kiếp trước đây. Uma das razões é que talvez você tenha praticado em outras vidas Và ký ức vẫn còn đó. e a memória dessas práticas anteriores ainda está lá. Có những người chúng ta gọi là thiên tài. Tem algumas pessoas que se chamam de gênios. Ngay từ nhỏ, họ đã làm được nhiều việc. Desde a infância, eles podem fazer coisas fantásticas. Đây là trường hợp của lực lượng tu hành còn dư lại từ tiền kiếp. Esse é justamente um caso de remanescência desses poderes passados, de experiências em vidas passadas.
Cho nên một số người, khi họ được sinh ra và chỉ là một đứa trẻ, đã muốn tu hành, tọa thiền, ăn chay, đi chùa, vân vân. Então, aí nós vemos criancinhas que já começam a comer comidas vegetais, ir ao templo e se comportar de maneira mais religiosa desde o começo. Bây giờ có trường hợp khác là quý vị đã khai ngộ. Quý vị đã gặp vị minh sư nào đó, nhưng quý vị không biết rằng các ngài là minh sư. Mas também tem casos que você alcança a iluminação Không nhận ra các ngài, por ver mestre, mas sem saber que realmente aquele é mestre. hoặc có thể thậm chí không tin là minh sư. Ou você talvez pode nem acreditar no mestre. Tuy vậy, quý vị vẫn được gia trì. Apesar de tudo, você ainda obtém as bênçãos. Quý vị chỉ cần nhìn mắt của vị minh sư một lần. Você simplesmente olha nos olhos do mestre uma vez. Trong vài trường hợp, đủ cho quý vị khai ngộ. Em alguns casos, isso é suficiente para lhe dar iluminação. Và quý vị cũng có thể đạt giải thoát nhờ ân điển đó. E você pode inclusive obter a liberação espiritual através dessa Nhưng graça. điều này không thể giúp quý vị thành minh sư hay Phật trong kiếp này. Đó là sự khác biệt. Só que isso não vai lhe capacitar a ser Buda. Bởi vì nessa sự khai vida. ngộ này không hoàn toàn, Porque essa iluminação não é chỉ là completa. một phần khai ngộ. Somente a parte de uma Một loại nữa iluminação. là khi quý vị gặp một hoặc nhiều đệ tử của vị đại minh sư này. Uma outra categoria é a que você encontra muitos discípulos Do desse sau đó quý mestre. vị liên lạc được với họ, giúp đỡ họ, hoặc là có liên hệ mật thiết với họ. Então, por ter bom relacionamento com eles, ajudando-os, estando junto com eles. Boas Và người đệ relações tử com đó eles. có thể nói về vị minh sư. E o discípulo se refere com frequência ao Có mestre. thể cho quý vị xem hình của minh sư, Pode lhe dar uma rồi quý vị fotografia được do gia mestre. trì. Então, também você pode obter Đôi bênçãos. khi họ có thể chia sẻ với quý vị quà gia trì từ minh sư. Às vezes eles te oferecem comida Quý vị ăn abençoada, một miếng prasad. và bỗng nhiên quý vị không biết chuyện gì xảy ra, nhưng quý vị thấy ánh sáng và trở nên khai ngộ. E você come aquele pouquinho e subitamente você se torna iluminado. Và quý vị nghĩ điều đó tự mình có. Aí você pensa, puxa, isso Không aí đúng, é de mim thật próprio. sự là từ gia trì vô hình của minh sư qua người đệ tử, qua thức ăn gia trì. Não, não foi de você próprio. Foi através dos discípulos que deram comida do mestre. Comida Được minh abençoada. sư ban ăn điển. Thức ăn đó mang lực lượng tâm linh của minh sư. Ela foi carregada com o poder Tiếng Ấn Độ espiritual do gọi mestre. là Prasad, Na língua hindu se cho chama nên có prasad. nhiều trường hợp Về khai ngộ. Esses são alguns dos casos de Đôi iluminação. khi, nếu là thân quyến của đệ tử, một vị minh sư, Às vezes também, se você for parente de que foi iluminado pelo mestre, thì quý vị cũng được lợi ích từ người đó, từ người đệ tử, từ vị minh sư. também assim você obtém benefícios dessa Có nhiều trường hợp, Então, một số đệ tử của tôi có con cái, Veja, alguns dos meus discípulos 2, têm 3 filhos, hoặc 4 tuổi, 4, 2, ban 3, đêm 4 hòa anos. tọa thiền và em nhỏ ở phía sau. E toda noite eles meditam. Bỗng e as nhiên một ngày crianças nọ, estão junto. em nhỏ nói với mẹ, con thấy sư phụ đến đây. E então, subitamente algum dia eles dizem, mamãe, ó, Con eu thấy vi o Chúa mestre Giêsu chegar aí. hay con thấy Phật, con thấy ánh Eu sáng, vi nghe âm Jesus, thanh. eu vi Buda, eu vi lá luz, eu escutei som. Mới 4 tuổi mà đã khai ngộ rồi, 4 tuổi hay 3 Com tuổi. 4 anos, 3 anos e já está iluminado. Bởi vì lực lượng nạp điện của minh sư qua người mẹ. Por causa do poder do mestre através da mãe. Trong trường hợp này, chúng ta nói quý vị khai ngộ mà không có minh sư. Nesse caso, disse que você foi iluminado sem mestre. Ter filhos pode limitar o caminho da liberação?
Việc có con cái có thể cản trở con đường giải thoát không? Không, hoàn toàn không. De forma alguma. Quý vị thậm chí có cơ hội để mang linh hồn khác về nhà. Você inclusive tem uma chance de levar uma outra alma para casa. Phúc thai cho con của quý vị Abençoados são seus filhos, sinh ra sẵn sàng với bầu không khí tu hành, que já nasceram dentro de uma atmosfera religiosa. sinh ra với cha mẹ khai ngộ. Foram nascidos através de pais iluminados. Các em thật có phước báo. Abençoados são eles, na verdade. Có con là điều tốt. É bom ter filhos. Nếu mọi người ngưng có con, thì các vị Phật từ đâu đến? De outra forma, se a gente para de ter filhos, de onde virão os Budas? Chúa Giêsu không có cơ hội để trở lại lần nữa. Jesus não teve outra chance de voltar aqui. Ngài đã hứa sẽ trở lại, phải không? Ele prometeu que ele voltaria, na Có verdade. thể một đứa con quý vị là Chúa Giêsu, phải không? Talvez dos seus filhos vai ser Jesus, é verdade? Chúng ta phải có hy vọng. Temos que ter esperança. Por acaso, o karma, pelo contrário, nos obriga a ter os filhos? Does Có the phải nhân karma quả bó buộc chúng ta obliges có us con to không? have children? Có phải chúng Do ta we có have con cái children là bởi vì because nhân of quả? the karma? Đúng. Chúng ta liên hệ với đứa trẻ đó trong tiền kiếp qua chuyện gì đó. Nós somos ligados aos filhos, vidas. Đôi khi là nhân quả xấu, đôi khi là nhân quả Às tốt. vezes bom karma, às vezes mau karma. Nhân quả không phải lúc nào cũng xấu. Então, o karma não tem necessariamente que ser muito mau. Có thể kiếp trước quý vị giúp một người, rồi trong kiếp này quý vị được khai ngộ. Trong tiềm thức, quý vị muốn giúp họ cũng được khai ngộ. Do đó họ sinh vào gia đình quý vị, trở thành con của quý vị. Trong trường hợp đó rất tốt. Đứa trẻ đôi khi đến từ lời ước của cha mẹ muốn giúp em. Às vezes os filhos vêm através do desejo dos pais, justamente de ajudar aqueles filhos. Bởi vì có lẽ đứa trẻ đó đã giúp cha mẹ nơi nào đó trong tiền kiếp của họ. Porque aqueles filhos, de alguma forma, ajudaram os pais em vidas passadas. Bây giờ cha mẹ được khai ngộ và ao ước đền đáp lòng tử tế. Então os pais estão iluminados e querem devolver aquela bondade dos filhos. Trong tiềm thức của họ, họ ước rằng người đó cũng được khai ngộ và giải thoát. No subconsciente dessas pessoas há desejo de querer ser iluminado e liberado. Do đó, người này sẽ sinh vào gia đình đó, trở thành con của họ. Então aquela pessoa vai nascer naquela família em forma de guri. Trong trường hợp đó là tốt, Nesse caso é muito không bom. phải nhân quả xấu, Não é mau karma, đó là nhân quả é tốt. bom karma. O caminho para a iluminação é igual para o homem e para a mulher? Con đường Is the đến khai way ngộ to enlightenment có bình đẳng equal cho to the nam và woman nữ không? and to the man? Có, chắc chắn. Sim, claro. Definitivamente. Bên trong không nam không nữ, Não existe nenhum homem e nenhuma mulher dentro da gente. chỉ có bộ y phục bên ngoài là khác nhau. Somente a roupa que a gente usa é diferente. Những bộ quần áo này luôn thay đổi. Kiếp này quý vị là đàn ông, kiếp sau là đàn bà, ai biết E được. essa roupa está mudando sempre. Essa vida você é homem, na outra pode ser mulher, quem é que sabe? Tôi không phải luôn luôn là minh sư phái nữ. Eu não tenho sido sempre mestre mulher. Tôi làm vậy lần này Eu fiz isso de propósito dessa vì vez. có mục đích để cho quý vị thấy phụ nữ cũng có thể được khai ngộ, có thể làm minh sư. Para Có được mostrar không? que mestre não tem necessariamente que ser homem. Để phá tan quan niệm sai lầm của quý vị cho rằng nam giới là cao đẳng hơn. Para quebrar essa sua preconcepção de superioridade de que sempre o homem é mais superior. Để khuyến khích và vinh danh nữ Para giới. encorajar e glorificar o feminismo. Để dạy nam giới bài học khiêm nhường. E para ensinar ao homem lições de humildade. Lúc này vô cùng cần thiết. E realmente é muito necessário agora. Phụ nữ là mẹ của các vị Phật và Giêsu. Mulheres são as mães de Budas e Jesuses. Họ đáng được một địa vị tốt. Elas merecem uma boa posição. Không có phụ nữ, không ai có thể hiện hữu. Sem mulher, ninguém pode existir.
Nhưng từ hàng triệu năm nay, con người đã vong ơn với mẹ của nhân gian. Mas por milhares e milhares de anos, as pessoas estão sem gratidão à mãe nessa terra. Cho nên bây giờ Thượng Đế quyết định chọn một phụ nữ để làm minh sư. E Deus então decidiu que era necessário fazer uma mulher mestre dessa vez. Bên trong không có đàn bà, đàn ông. Dentro de mim não tem mulher, não tem homem. Chỉ có trí huệ, Só sabedoria, chỉ có thiên liêng, só divinidade, chỉ có tình thương và ân điển. de amor e graça. Không có ân điển nam, ân điển nữ, không có tình thương nam, tình thương nữ, trí huệ nam, trí huệ nữ, không có những điều đó. Não tem graça de mulher, graça de homem, amor de mulher, amor de homem. Não tem nessas coisas. Como alguma pessoa pode saber se está em sintonia com alguma linhagem de mestres, como por exemplo, Làm sao một người biết được họ có những liên hệ từ dòng dõi của những vị minh sư quá khứ? Rất dễ. é Quý vị fácil. thấy, đạo sư Dr. Sang hoặc lão tử đã làm gì? Ngài có điều gì khi Ngài còn tại thế? Um desses mestres, o que ele tinha quando estava vivo? Để thành minh sư nổi tiếng. Para ser um mestre famoso. Quý vị có một trong những phẩm chất đó. Então, veja se tem alguma dessas qualidades agora. Hay là minh sư của quý vị có đặc tính đó Ou không? se o seu mestre tem alguma dessas qualidades. Vậy quý vị hay sư phụ của quý vị có liên hệ đến minh sư đó? Chắc Então, você chắn e vậy. seu mestre estão ligados àquele mestre, não tem dúvida. Bởi vì quý vị có cùng một phẩm chất. Porque ambos vocês têm a mesma qualidade comum. Khi lão tử còn tại thế, chắc chắn Ngài khai ngộ. Tao Te estava vivo, não há dúvida que ele tinha iluminação. Ngài có tất cả đức hạnh như từ bi, nhân ái và lực lượng để độ chúng sinh. Ele tinha todas as virtudes como compaixão, bondade e todas essas outras. Ngài có ánh sáng. Ele tinha poder e luz. Nếu minh sư quý vị có những phẩm chất này thì chắc chắn Ngài là người thừa kế của dòng dõi Se o này. seu mestre tem alguma dessas qualidades, com certeza ele é dessa linhagem de mestres. Nếu cũng được những phẩm chất đó hoặc một ít phẩm chất đó và phát triển thêm hơn thì quý vị cũng là hậu duệ của vị minh sư Se đó. você Quý vị próprio được cầu tiver thông. alguma dessas qualidades, então pode ter certeza que você é um descendente desses mestres. Gostaria de saber se os espíritos nascem ou se existe um número já determinado de espíritos. I would like to know Con muốn if biết linh hồn được spirits sinh are ra born, or hay là if đã có sẵn. there is already a Một số linh predetermined hồn number of đã được spirits. định trước. Có một số linh hồn già, một số còn mới. Tem novos e tem velhos espíritos. Đa số là già. A maior parte deles são velhos. Linh hồn già là những ai sinh ra làm người và không bao giờ làm nhiều việc sai lầm. Velhos são aqueles que são nascidos como humanos e nunca fizeram nada errado. Họ tiếp tục trở lại làm người. E ficam voltando como humanos. Linh hồn mới là từ thế giới khoáng vật, từ thế giới thực vật. Os novos são aqueles do reino vegetal, do reino animal. Do reino animal, Từ thế giới động vật. Họ tiến hóa lên làm người. que eles vão se evoluindo e se tornam homem. Đây là những linh hồn hơi ngây dại, phản ứng hơi chậm chạp, có thể thậm chí hung dữ. Esses são devagar, são lentos nas suas reações. Nếu người đó lên làm người từ đá thì họ trông giống viên đá. Bom, se ele era uma pedra e agora se torna um homem, agora ele vai parecer mais ou menos que nem pedra. Lạnh, trống rỗng, khờ dại, Frio, branco, estúpido, vazio, bướng bỉnh. teimoso. Nếu họ là cây trong tiền kiếp Se ele era uma árvore na última vida, thì họ an ổn hơn, tốt hơn. então ele era um pouquinho melhor que a pedra, Nhưng cũng ngốc, mas também meio chậm hơn về trí thông minh kém. cabeça dura, baixo, inteligente. Họ cần tái sinh nhiều lần để học cho hoàn mỹ. Esse que tem baixo nível de inteligência precisam de novas reencarnações sempre e sempre.
Một số đến từ thiên đàng, không phải là thiên quốc mà là thiên đàng, Alguns desses são do reino dos céus, như thiên thần, como anjos, như một số thần, como devas, thiên nhân. espíritos celestes. Họ xuống trần, trở thành người, E aí eles voltam para a Terra e se tornam homens. bởi vì họ muốn tập luyện sự hoàn Porque eles mỹ. querem praticar perfeição. Họ muốn tìm minh sư Eles procuram por um mestre và được giải thoát e obtêm a liberação khỏi espiritual sinh tử luân hồi. de morte e nascimento. Họ muốn chính họ trở thành minh sư. Eles querem se tornar mestres eles próprios. Đây là những loại linh hồn khác nhau, già và mới. Então esses são diferentes espécies de espíritos, novos e velhos. Como ficam os descendentes e cônjuges nos casos dos karmas? Nếu một cặp vợ chồng sống hòa hợp, đó là họ có nhân quả tốt. Se o casal está em harmonia, então eles têm um bom karma. Nếu cặp vợ chồng xung đột mỗi ngày thì quý vị biết nhân quả ra Então, se sao o casal rồi. está todo dia em luta, em desavenças, aí você já sabe que tipo de karma ele é. Dễ hiểu phải không? É fácil de entender, né? Nếu có hòa hợp thì hạnh phúc. Se eles estão em harmonia, são felizes. Nếu không hòa hợp thì cố gắng điều chỉnh và Se eles khoan estão dung. em harmonia, eles são felizes e tolerantes. Để lần sau tránh tái sinh làm cặp vợ chồng nhân quả xấu lần Então, nữa. eles, dessa forma podem conceber novos karmas novamente. Tolstoy có một bà vợ rất tệ. Tolstói tinha uma esposa terrível. Quý vị biết Leo Você conhece Tolstoy, Leon Tolstói? Chiến tranh và hòa bình. Ông có bà vợ rất tệ, nghe kể Ele như tinha vậy. uma esposa terrível. Mỗi ngày bà cào nhào, chửi bới và làm ăn ông, thậm chí đánh ông, đôi Às khi vezes đuổi ela ông ra podia khỏi nhà. machucá-la, brigar com ele e jogar ele fora da casa às vezes. Một ngày nọ, bạn của ông không còn chịu nổi, Um dia um amigo dele não pôde aguentar isso muito tempo. bèn nói với Tolstoy, tại sao anh không đá con quỷ đó ra khỏi nhà anh, rồi chúng ta sẽ có hòa bình. Tolstói, por que você não joga essa mulher fora da tua casa? Então a gente tem paz aqui. Tolstoy Tolstói nói, falou, đừng nói lớn não fala, thế. não fala. Biết rồi, tôi đã làm như vậy. Ontem à noite eu fiz a mesma coisa. Do đó kiếp này tôi chịu khổ hơn. Tôi không dám làm vậy nữa. Eu não me atrevo a fazer isso outra vez. Hiểu không? Isso aí? Quý vị càng phấn đấu, hoàn cảnh càng tệ hơn. Vậy hãy chấp nhận bất cứ gì Thượng Đế ban cho, cố gắng vượt qua và tự huấn luyện mình có kiên nhẫn, khoan dung và thương kẻ thù. Quanto mais a gente se esforça para melhorar, mais a coisa piora. Então, o melhor é pedir ajuda de Deus, ajuda divina e ser tolerante. Ngay cả người thông minh như Tolstoy còn không thể đối phó với bà vợ dữ. Vậy người thường chúng ta tốt nhất là nên giữ yên lặng. Mesmo homem sábio como Tolstói não pôde lidar com essa situação, então a gente é melhor lidar com cuidado das circunstâncias. Possível perdoar a si mesmo e depois recomeçar com a sua ajuda? Is it possible to forgive Có thể nào yourself? tự tha thứ mình và bắt đầu lại với sự giúp đỡ của Ngài? Có thể được. Nếu quý vị làm điều gì sai và thành tâm sám hối, quý vị có thể tha thứ mình bằng cách đền bù lỗi lầm quý vị đã làm cho người khác. Você pode obter perdão por perdoar a outra pessoa, obter essa bênção. Nếu quý vị không thể đền bù, thì ít nhất là nói xin lỗi, hoặc làm tối đa Se nếu você có thể. não puder pedir esse perdão, pelo menos pode dizer, desculpe, eu estou muito sentido. Nếu không thể nói xin lỗi, hãy sám hối với Se Thượng você Đế não puder pedir desculpas, pelo menos arrependa-se diante de Deus. và nguyện không bao E giờ prometa nunca fazer isso novamente. tái phạm trong tương lai, rồi quên đi. Esqueça. Mọi người đều có lúc làm việc gì đó Todo sai ser lầm. humano faz qualquer coisa de errado às vezes. Điều quan trọng là sám hối và cải đổi tốt hơn. A coisa importante é arrepender-se e mudar.
para o melhor. Nếu quý vị tiếp tục tự trách mình suốt đời, thì không tốt cho ai Se cả. você ficar sempre se culpando a vida inteira, não é bom para ninguém. How can I Làm end sao the con có thể feeling chấm of dứt cảm greed? giác tham Como lam? eu posso eliminar o sentimento de ambição? How can I stop being Làm sao con có ambitious? thể ngừng tham vọng? Điều đó không dễ. Não é fácil. Como Chỉ khi nào quý vị thấy vẻ đẹp, sự vinh quang của thiên quốc, thì quý vị mới quên được tham vọng, muốn thành công trên đời này. somente quando você consegue ver a glória e a beleza do reino de Deus, você é capaz de esquecer as ambições desse mundo. Do đó tôi cống hiến quý vị pháp môn Quán Âm, É por isso que eu ofereço a vocês o método Kuan Yin. để quý vị có thể thấy Para vinh que quang você của Thượng possa Đế, ver a glória de Deus no céu của thiên đàng. Sau đó, quý vị không còn ham muốn danh lợi vật chất, e perder esse desejo pelo ganho material e fama. You think now con nghĩ mình quan are trọng, important, nhưng but không you phải are not. vậy. So I suffer Cho nên from con this chịu khổ feeling of với cảm giác self-importance. tự tôn này. He wants actually Anh ta to muốn biết know làm sao how to để vượt overcome qua cảm this giác feeling of tự cho là mình quan self-importance. trọng. Cũng tốt là quý vị biết quý vị có cảm giác tự É tôn bom này. que você saiba que tem esse sentimento de importância. Bệnh của quý vị đã chữa được phân nửa rồi. Você já foi cortado pela metade. Có một cách rất tốt để vượt qua sự kiêu Uma hãnh boa này. forma de cortar esse orgulho próprio. Quý vị nghĩ đến sự vĩ đại của vũ Só trụ pense sobre a grandeza do universo và vạn vật trong vũ trụ mà quý vị chưa thể hiểu được. e de outras coisas no universo que você não tem sido capaz de entender. Quý vị không hiểu gì về Você vũ trụ, simplesmente não sabe nada sobre o universo, về quy luật sobre của o Thượng amor de Đế, Deus. thì Então quý vị aí sẽ sim cảm você thấy vai rất se nhỏ bé. sentir bem pequeno. Bất kỳ kiến thức trần gian chúng ta đạt được đều quá Não nhỏ. importa que conhecimento mundano a gente obtenha, é tão pequenininho. Bất kỳ kinh doanh quan trọng chúng ta có đều rất vô thường. Não importa qual trabalho a gente efetue, é tão efêmero. Rồi khi vãng sanh chúng ta không có gì E aí, cả. quando a gente morre, não se leva nada. Tốt hơn là nên khai ngộ. Então, é melhor obter a iluminação. Càng được khai ngộ, quý vị càng trở nên khiêm nhường Quanto hơn. mais você é iluminado, mais humilde você se torna. Vì quý vị thấy mình biết quá ít, Porque você agora vê que você sabe tão pouquinho mà vũ trụ thì quá vĩ e đại. que o universo é tão grande. Lúc đó quý vị càng thấy khiêm tốn hơn cho tới khi quý vị là người khiêm tốn nhất. Então aí você vai sendo humilde e cada vez mais humilde até que você se tornar a pessoa mais humilde. Rồi quý vị sẽ thừa nhận quý vị không biết gì. Aí você reconhece que não sabe nada. Rồi quý vị biết mọi việc. E aí você sabe tudo. Do đó Lão Tử nói, đại trí như ngu. É por isso que Lao Tzu falou, o mais sábio é como um tolo. Do đó Chúa Giêsu nói, ta làm nhưng không phải ta, mà là Đức Cha làm qua ta. É por isso que Jesus falou, eu trabalho, mas minhas ações são do Pai e não de mim. Ngài rất vĩ đại, nhưng biết Ngài không Ele é làm tão được gì grande, nếu không mas có ele Cha. sabe que não pode fazer nada sem o Pai. Ngài Ele biết sabe Ngài que não không pode thể fazer làm gì. absolutamente nada. Do đó Ngài có thể làm mọi É việc. por isso que ele pode fazer tudo. Qual é a relação da cor laranja com a espiritualidade? What is the relationship Có between liên the hệ gì orange giữa màu color cam with spirituality? và tâm linh? Không, Nenhuma. không gì cả. Nhưng màu cam là màu truyền thống của tu Mas a sĩ. cor laranja é a cor tradicional dos monges. Ở Ấn Độ có rất nhiều nghệ. Đó là một loại củ có màu. Quý vị có thể nhuộm trong màu vàng existe na từ Índia uma nghệ. espécie de raiz que você pode usar para atingir coisas de
laranja. Người ta nhuộm quần áo trong màu đó. Costumavam dar tonalidade de cor laranja com essa raiz. Biểu tượng xuất O gia, símbolo da renúncia. A màu cor của do tình amor. thương. Họ nguyện yêu thương mọi chúng Eles sinh. prometem amar todos os seres viventes. Họ nguyện sẽ đạt khai ngộ. Fazem votos para obter iluminação. Hơn nữa, màu vàng giống như màu đất, cor é como a cor da terra. cho nên không dễ thấy E dơ. não é fácil parecer sujo. Bởi vì các tu sĩ ở Ấn Độ phải đi bộ nhiều dặm đường, đôi khi không có nước, đôi khi không tắm. Então, o monge na Índia tem que andar muitas milhas sem ônibus para usar, tem que andar sozinho e suja. Màu này khiến tu sĩ nghĩ rằng họ sinh ra từ cát bụi và sau này sẽ trở về cát bụi, cho nên không có gì để ràng O buộc vào. monge fica sabendo que ele é como a terra, que ele parece com a terra e não tem que se preocupar com a diferença. Nhưng tốt hơn là nên nhuộm tâm của mình, Mas é không phải melhor, quần áo. dar a tonalidade laranja a seu coração e não a sua roupa. Quý vị không cần nhuộm quần áo, chỉ cần Não nhuộm tâm precisa mình. colorir sua roupa. Você Nhuộm tâm mình với màu tình thương. colora seu coração na tonalidade do amor. Mặc ân điển của Thượng Đế trên người, Então, thì você quý terá a vị graça de Deus ao redor de você. sẽ trở thành Thượng Đế. Aí você se torna Deus. Você Quý se vị trở torna thành amor. tình thương. Tenho medo de me iniciar e ficar fraco e voltar a comer carne. Mestre, assim mesmo devo iniciar? I'm afraid to Con be sợ khi vào tâm initiated ấn, and become rồi weak trở nên yếu and go đuối, back to eat và ăn thịt meat. trở lại. Master, Thưa sư even phụ, though, con có nên shall I be thọ tâm initiated? ấn không? Sim, Có, claro. nên. Quý vị rất thành thật, Você é muito honesto. và Você ta é thích muito, như eu vậy. gosto disso. Trong tương lai chúng ta không biết. Hãy lo cho O hiện futuro a tại. gente não sabe. Preocupe-se com o presente. Có thể quý vị sẽ ăn, có thể sẽ không bao giờ. Talvez Ai biết não được. acontecerá, quem sabe? Quý vị cần phải thành tâm, cầu nguyện minh sư và sự giúp đỡ sẽ đến. Orar para o mestre e a ajuda estará lá. Nếu quý vị thành tâm, Se minh sư você sẽ for không để franco quý vị thất sincero, o bại. mestre não lhe abandonará. Foi dito hoje que as nossas experiências incomuns não devem ser relatadas, pois desaparecem. Elas não podem ser úteis a outras pessoas. It was said today that Hôm qua our Ngài nói rằng uncommon những thí nghiệm experiences linh thiêng should not be related, của mình không nên kể otherwise ra, they will bằng không disappear. sẽ biến mất. But what about our friends, Nhưng còn other bạn people? hữu, người khác thì Can sao? they be useful to others? Trải nghiệm có hữu ích cho người khác không? Có, sẽ có ích lợi cho người nghe. Sim, elas vão ser úteis para as pessoas que escutam. Nhưng không có ích lợi cho người kể. Mas não é útil para aquele que narra. Quý vị thấy, bạn của chúng ta vừa kể về trải nghiệm của con bà. Sự gia trì của minh sư chỉ dành cho quý vị, không nên chia sẻ với bất cứ ai. Por exemplo, a estudante estava falando sobre as bênçãos sobre o seu filho. Nếu quý vị nói ra, minh sư sẽ đóng cửa lại. Se você falar sobre isso, a mestre vai e te cala a boca. Do đó, rất khó làm minh sư ở thế giới này, cũng Por vì isso, điều é đó. difícil ser um mestre nesse mundo por causa dessas coisas. Sẽ dễ cho tôi thi triển một vài thuật thần thông ở đây và thu hút Para mọi mim seria người. fácil fazer alguns truques mágicos aqui e atrair todo mundo. Nhưng tôi không Mas eu được não phép tenho làm như permissão vậy. para fazer isso. Nếu tôi muốn làm điều đó, tôi sẽ là Se loại eu minh sư fosse khác, fazer isso, eu seria um tipo diferente de mestre. Não không poderia thể đưa levar người gente về para nhà. casa. Người tu hành chân chính không bao giờ khoe khoang về trải nghiệm
và lực lượng của vị đó. Estudante de espiritualidade verdadeiro nunca deveria falar suas experiências pessoais ou se glorificar do seu poder. Nhưng đệ tử biết lực lượng minh sư của họ Mas mạnh o ra discípulo sao. sabe o quão poderosa é a sua mestre. Vào lúc tâm ấn, sau khi tâm ấn, và càng tu hành, họ càng biết minh sư của họ vĩ đại ra Na sao. iniciação, durante a iniciação e mesmo depois dela, ele vai sabendo o quão importante a sua mestra é. Bởi vì họ nhận được sự gia trì Porque mỗi ele ngày. recebe bênçãos todos os dias. Phép lạ xảy ra mỗi Milagres ngày. acontecem todo dia. Chỉ là minh sư không Só được que a phép làm mestra việc não đó é công khai. permitida fazer isso em público. Cũng bởi vì minh sư là người rất khiêm Depois nhường porque o mestre é uma pessoa muito humilde. và không bao giờ Nunca khoe fica về se những điều gabando này. dessas coisas. Không bao giờ dùng thần thông để thu Nunca hút vai tín usar đồ. milagres para atrair os seguidores. Đó là tự tôn và quảng cáo, không phù hợp với tư cách của vị minh sư. Isso seria uma autoglória e não é apropriado para mestre. Bởi vì quý vị học với vị minh sư này, quý vị cũng học để Mas uma tự vez trở que thành minh sư. você aprende da mestre, você aprende a se tornar um mestre você próprio. Để là một vị minh sư, đức tánh số 1 Para ser là um khiêm mestre, a tốn. primeira qualidade é humildade. Nên quý vị được huấn luyện khiêm tốn trong lúc làm đệ tử. Então você vai treinando a ser humilde, mesmo na época de discípulo. Quý vị phải bắt đầu học Você giữ tem yên que lặng começar a ficar quietinho. về thành quả Sobre của os mình. seus próprios aquisições. Bằng không, Thượng De Đế que sẽ forma lấy lại. Deus vai te tirar os